Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills, Writing, Global Warming, Causes and Effects, trang 13, Unit 6, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. 1. Which are the causes and which are the effects of global warming? Complete the diagram with the ideas below. Đâu là các nguyên nhân và đâu là các tác động của sự nóng lên toàn cầu? Hoàn thành và sơ đồ dùng các ý tưởng dưới đây. Chúng ta có 9 ý tưởng và một sơ đồ với chủ đề chính là Global Warming, Causes, các nguyên nhân chúng ta cần phải điền, và Effects, chúng ta có 2 tầng Effects. Effect này sẽ dẫn đến Effect kia. Bây giờ chúng ta cùng đọc và giải nghĩa từng ý tưởng. 1. Heat-related illnesses and death and spread of infectious diseases. Bệnh và những cái chết liên quan đến nhiệt, sự lan rộng của bệnh có truyền nhiễm. 2. Carbon dioxide emissions from the burnings of fossil fuels in power plants and motor vehicles. Khí thải CO2 từ sự đốt cháy các nhiên liệu hóa thạch ở trong nhà máy điện và phương tiện có động cơ. 3. The melting of polar ice caps and rising of sea levels. Tan băng ở cực và sự nâng lên của mực nước biển. 4. Deforestation for farmland, wood and paper. Phá rừng để lấy đất canh tác, lấy củi và làm giấy. 5. People losing homes. Nhiều người mất nhà. 6. Extreme weather patterns such as severe storms, heat waves, floods and droughts. Các hình thái thời tiết cực đoan, ví dụ như là bão lớn, khí nóng, lũ lụt và hạn hán. 7. This increasing use of chemical fertilizers on croplands. Việc ngày càng tăng sử dụng các phân bón hóa học ở trên đất canh tác. 8. Widespread extinctions of species. Sự tuyệt chủng lan rộng của nhiều loài. 9. Water and food shortages. Thiếu nước và thức ăn. Thông qua những dịch nghĩa vừa rồi, chúng ta cùng điền vào đây. Causes bao gồm có 2. Carbon dioxide emissions from the burnings of fossil fuels in power plants and motor vehicles. 4. Deforestation for farmland, wood and paper. 7. This increasing use of chemical fertilizers on croplands. Effects chúng ta có water and food shortages. Tiếp theo, 6. Extreme weather patterns such as severe storms, heat waves, floods and droughts. Từ đây sẽ dẫn đến people losing homes. Effects tiếp theo sẽ là heat-related illnesses and death and spread of infectious diseases. Dẫn đến widespread extinctions of species. Cuối cùng, number 3, the melting of polar ice caps and rising of sea levels. Chúng ta cùng chuyển sang bài 2. 2. Work in pairs, discuss and complete the outline. Using the ideas from 1, brainstorm some possible solutions. Làm việc theo nhóm, bàn luận và hoàn thành thàn bài, sử dụng ý tưởng từ bài 1, suy nghĩ thêm một số giải pháp có thể. Ở đây chúng ta có 5 mục. Thứ nhất, introduction, giới thiệu. Ở đây chúng ta cần phải introduce the topic and the main contents of the essay, tức là giới thiệu chủ đề chính và nội dung chính của bài viết. 2. What global warming is and what causes it. Sự nóng lên toàn cầu là gì và nguyên nhân gây ra nóng lên toàn cầu. 3.
Effects of global warming. Tác động của sự nóng lên toàn cầu. 4. Some possible solutions. Một vài giải pháp có thể. 5. Conclusion. Kết luận. Các bạn làm việc theo nhóm để đưa ra được dàn bài hoàn thiện. Cô xin giới thiệu một số gợi ý như sau. Introduction. Chúng ta có thể đưa ra các ý như là: One of the biggest issues facing humans nowadays. Two, caused mainly by humans. Three, most catastrophic effects on humans. Humans have to take actions to reduce the risk. Next, the essays will discuss the causes and effects and possible solutions. Sang mục thứ hai, what global warming is and what causes it. Các bạn có thể tham khảo như sau. The rise in the average temperature of the Earth due to the increase of greenhouse gases in the atmosphere. Causes.
Carbon dioxide emissions from the burning of fossil fuels. Deforestation for farmland, wood, and paper. Increasing use of chemical fertilizers on croplands. Mục thứ 3. Effects of global warming. Heat-related illnesses and death, and spread of infectious diseases. Melting of polar ice caps and rising of sea level. Extreme weather patterns such as severe storms, heat waves, floods, and droughts. Tiếp theo, widespread extinctions of species. Mục 4. Some possible solutions. Thứ nhất,
reducing energy use, planting trees and plants, using green methods of transport, Five. Conclusion. Các bạn sẽ summarize the main points and state your opinion. Tổng hợp lại những ý chính và nói lên quan điểm của bạn. Chúng ta chuyển sang bài 3. Now write your essay between 160 to 180 words using the helpful expressions in the box, the outlines and your notes in two. Viết một bài văn của bạn dài khoảng 160 đến 180 từ, sử dụng những cách diễn đạt hữu ích ở trong hộp, dàn bài và những ghi chú của bạn ở trong bài 2. Ở đây chúng ta có một hộp useful expressions, những cách diễn đạt hữu ích. Lead to có nghĩa là dẫn đến, contribute to có nghĩa là đóng góp vào, result in dẫn đến kết quả là, cause nguyên nhân dẫn đến, have serious consequences có những cái hệ quả nghiêm trọng, impact on ảnh hưởng đến, make khiến cho, làm cho. Example: the deforestation for farmland, wood and paper contributes to higher temperatures, which lead to the melting of polar ice caps and rising of sea levels. Tàn phá rừng để lấy đất canh tác, lấy củi và làm giấy khiến cho đóng góp vào cái việc tăng nhiệt độ của trái đất và dẫn đến chảy băng ở cực và sự nâng mức nước biển lên cao. Bây giờ mời các bạn tham khảo một bài mẫu cô đưa ra như sau. One of the biggest problems facing humans nowadays is global warming. The Earth is heating up. Warmer temperatures are causing changes in climate around the world. Human demands for natural resources have increased rapidly, especially in developing countries. Human activities have led to the pollution of the environment, threatening living conditions for millions of species, including people themselves. If we do not take actions to reduce the risk now, the impacts of global warming on Earth will become more and more severe. The essays will discuss the problem of global warming, its causes and effects, and suggest some solution for it. Global warming is a rise in the average temperatures of the Earth due to the increase of greenhouse gases like carbon dioxide, carbon monoxide, methane, and others in the atmosphere. People pollute the environment by burning fossil fuels, cutting down trees for farmland, wood and paper, increasing the use of chemical fertilizers on croplands. Human activities have serious consequences on life on Earth. We have so far witnessed more severe storms, heat waves, droughts, floods, and higher tides. Under extreme weather conditions, people have to suffer heat-related illnesses and infectious diseases.
Global warming is seriously affecting our life on Earth in many ways, so every one of us should do something to reduce it. Begin at home by reducing energy use. Unplug all electronic devices. When they are not used, avoid lighting at daytime. Use solar energy instead. Saving clean water, planting trees, or growing our own foods. Walking and biking to work are green methods of transport, good for health. In conclusion, global warming is threatening human beings and millions of species on Earth. The Earth is the common home for all of us, and because of this, great attention should be paid to environmental problems. Taking small but effective actions such as reducing energy use, saving natural resources, planting trees, or using green means of transportation can make the Earth a better place to live. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Skills Reading Unit 6, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.